học build rùa để biết cách giết rùa, khi trưởng hội anti rùa, làm video xây dựng đội hình rùa. Chào mừng mọi người đã quay trở lại. Chào mọi người, lại là một buổi thảo luận chuyên sâu đây. Mà có lẽ nhiều người cũng không thích lắm đâu nhỉ. Phân tích cái meta 13 của Warpath, cái meta rùa nó hơi ung thư. Trời ơi, nói thật là bực mình kinh khủng. Em là hệ khô máu, thích cầm sát thủ lao lên, kiểu chơi phải nhanh, phải mạnh. Mà cái meta này nó cứ ép mình phải chui vào một sói, rồi làm rùa. Không thể hiểu nổi luôn. Anh hiểu cảm giác đó, khó chịu thật. Kiểu nhìn đâu trên bản đồ cũng thấy mấy cái căn cứ nó cứ lỉ ra ấy. Server nào cũng thế. Đúng rồi, đi đâu cũng thấy nhà xây chuồng, người làm rùa. Chơi game mà cứ thủ mãi nó chán kinh khủng. Công nhận là nó làm giảm nhịp độ trận đấu đi nhiều. Nhưng mà thôi. Nhưng mà khổ nỗi là mọi người cứ hỏi nhiều quá. Cứ nhắn tin hỏi là anti rùa thế thì chỉ cách build rùa chuẩn đi. Thủ nhà meta này sao cho hiệu quả. Đúng là nghịch lý. Ghét thì ghét thật đấy. Nhưng mà anh em hỏi thì mình lại phải đi phân tích cái mình ghét. Thôi được rồi, ghét của nào trời trao của nấy mà. Hôm nay phá lệ, em với anh sẽ chỉ mọi người cách build cái chuồng rùa mà nó gọi là bá đạo nhất, khốn nạn nhất cái meta 13 này luôn. Ok, bắt đầu nhé. Coi như học để biết cách khắc chế nó đi. Chuẩn. Vậy đầu tiên là phải xác định thủ phạm chính đã nhỉ? Ai làm cái game Warpath này nó thành game thủ thành thế này? Nhân vật chính của cái meta phòng thủ này không ai khác. Em biết, chính là bà nội Steel Angel, thiêm thần sắt thép cái gì. Nhìn xinh đẹp thế thôi chứ, trời ơi, ác mộng. Chính xác, Steel Angel. Lý do thì nằm ở bộ skill của cô. Nó gần như là sinh ra để đồn trú ấy. Skill 1 đúng không? Em nhớ là damage cơ bản đã 2.200 rồi. Đã thế to rồi đấy. 2.200. Nhưng mà cái điểm lỗi game là khi mà cô đang đồn trú ấy, tức là ngồi trong nhà thủ. Thì sao ạ? Nó cộng thêm hẳn 50% sát thương nữa. Từ 2.200 nhảy lên 3.300. 3.300 damage. Chỉ cần ngồi im thôi á. Mà còn chưa hết nó còn lan nữa đúng không anh? Đúng rồi. Nó gây sát thương lan sang một đơn vị địch đứng gần nữa. Thế thì còn gì nữa? Nó vả con tanh đang húc nhà mình. Xong mấy ông pháo binh nhiều máu đứng sau cũng dính chưởng. Trời ơi, quá là khốn nạn. Đấy mới là skill 1 rồi đấy. Còn skill 3, skill 4 nữa. Mấy cái skill bị động ấy, cứ ngồi im trong căn cứ là nó bắp cho gần như là x2, x3 sức mạnh luôn. Tăng sát thương, giảm kháng địch. Ui. Rõ ràng là được thiết kế để làm rùa, không lệch đi đâu được. Nó cũng là sinh ra để làm rùa. Ok, em hiểu chùm cuối rồi. Giờ đến phần xây chuồng đi anh. 5 đơn vị ấy, build sao cho chuẩn đấy. Mấy ông pro không build bừa đâu ha. Cái này quan trọng nè. Để tối ưu cái combo sĩ quan sắp nói ấy, thì kinh nghiệm là nên chơi ít nhất 4 đơn vị pháo binh. 4 pháo luôn á? Nhiều thế? Sao lại cần nhiều pháo vậy anh? Là để tối ưu mấy cái skill sĩ quan. Và đặc biệt nha, trong 4 khẩu đó. Sao ạ? Bắt buộc phải có một khẩu pháo chống tăng. Cái này em hiểu. Meta giờ toàn mấy ông nhà giàu cưỡi xe tăng SH siêu hạng đi húc nhà mà. Không có chống tăng thì đúng là chỉ gãi ngứa cho nó rồi. Chính xác. Không có pháo chống tăng thì dàn thù của mình bị nó húc cho nát ngay. Vậy là 4 slot pháo rồi nhá. Còn slot cuối cùng, slot thứ 5 thì flex đúng không anh? Em thấy có người cho thêm pháo, nhưng mà có người bảo dùng MBT hay hơn. Xe tăng chủ lực ấy. Dùng MBT là một lựa chọn khá là hay đấy. Để làm gì? Để lỡ có biến thì con MBT nó cơ động hơn, nó ra nó xử lý được. Chứ pháo thì ì ạch lắm. Nó cân bằng hơn cho đội hình. Ra thế, hợp lý. Vậy chốt đội hình là 4 pháo, trong đó 1 chống tăng và 1 MBT. Ok, chuồng xong. Giờ đến linh hồn này, sĩ quan. Rồi, phần quan trọng đây. Đơn vị ngon mà sĩ quan không chuẩn thì cũng không ăn thua. Linh hồn của cái đội hình thủ này, người đi cặp với Steel Angel. Ai đấy anh? Chính là nắm đấm ong chích Stinger Fist. Có thể nhiều người chưa mắc tượng vàng, nhưng mà sức mạnh phòng thủ của Stinger là rất ghê. Nên để Stinger làm đội trưởng 1, tức là sĩ quan chính. Stinger làm chính? Hay nhò. Vậy phụ chắc chắn là Steel Angel rồi, để tối đa damage đồn rú. Chuẩn. Stinger chính, Steel Angel phụ. Đấy là mánh 1. Nhưng mà cái làm nên sự ung thư của combo này, nó nằm ở mánh 2. Một con bài tẩy. Hồi hộp, lại còn mánh nữa cơ. Ai thế anh? Nghe nguy hiểm quá. Là một vị tướng hỗ trợ mà bình thường ít ai để ý trong combat đâu. Phóng viên Vox Veritatis. Hả? Phóng viên á?
cái chị cầm mic trong yếu yếu đó hả? Bình thường em thấy chỉ để buff nghiên cứu thôi là, sao lại cho vào thủ? Đây, điểm 2 nó nằm ở đây này. Kỹ năng đặc biệt của Vox Veritatis khi mà được cho vào đội hình đồn trú ấy là cổ giảm 0,5 giây hồi chiêu toàn bộ sĩ quan đồn trú. Khoan, 0,5 giây. Nghe thì bé tí nhưng mà trong Warpath, nửa giây là cả vấn đề. Thế nghĩa là sao? Nghĩa là cái chuồng rùa của mình gần như 99% sẽ nổ skill nộ chưa bọn địch, mà còn tăng kháng sát thương cho căn cứ mình 30% nữa. Cái lợi thế ra skill trước nó cực kỳ lớn luôn. Mà khi mình nổ skill trước ấy, Thì ai nổ đầu tiên? là đội trưởng 1. Là Stinger Fist. À, vậy skill nộ của Stinger nó có gì ghê gớm mà phải nổ trước ạ? Skill nộ của Stinger á, nó không chỉ gây damage to lên mục tiêu chính đâu. Cái khốn nạn là nó gây damage lan cực mạnh ra xung quanh. Em hình dung ra rồi. Tưởng tượng nhá, địch nó kéo quân tới này, thằng tanker trâu nhất đi đầu hứng damage, rồi ngay sau nó là cả một dàn pháo binh địch mỏng dính đang lúc. Đúng lúc đó, bùng! Nhờ con phóng viên giảm hồi chiêu, Stinger mình nộ trước, thằng tanker địch ăn damage, và cái damage lan của Stinger nó vóng thẳng vào mặt nguyên cái đám pháo binh đang đi sau. Trời ơi! Mà căn cứ mình còn được tăng 30% kháng damage nữa chứ. Thấy bài nó lợi hại chưa? Địch còn chưa kịp làm gì, chưa kịp nổ skill luôn ấy, thì dàn pháo binh của nó, nguồn damage chính đã quẻ quạt hết rồi. Bảo sao thủ nhà nó dễ. Nó đánh thẳng vào điểm yếu chí mạng ngay từ đầu. Quá hay! Combo Stinger, Steel Angel phóng viên đúng là ác mộng. Nhưng mà anh ơi, lúc nãy anh nói là 99% nổ skill trước, thế 1% còn lại đâu? Vẫn có lúc bị địch nổ trước à? Tình đấy. Đúng là vẫn có 1% rủi ro. Cái 1% này nó liên quan đến một cái mẹo nhỏ, một cái trick lỏ khi mà mình BCB. B2B ấy hả anh? Là sao? Đúng rồi, base to base. Nó là một cái kỹ thuật sắp xếp vị trí căn cứ với đơn vị ấy mà. Cái này nó hơi khó hình dung. Thế làm sao để biết ạ? Nghe hấp dẫn quá. Nếu mọi người mà muốn biết chi tiết cái trick này, với cả mấy cái mẹo công nhà, chống công nhà khác nữa, thì mọi người comment xuống dưới nha. Cứ comment là tôi muốn xem trick B2B đi. Buổi thảo luận sau về công nhà chống công nhà, bọn em sâu hết, nhiều bài lắm. Ok, quay lại chủ đề chính đã. Mình có bộ khung sĩ quan chính ngon rồi. Stinger, Steel Angel, Vox Veritatis. Nhưng mà để cái chuồng nó thật sự lì ấy, thì còn cần mấy ông sĩ quan đồn trú phụ nữa. À đúng rồi, mấy ông mà chỉ cần cho vào là nhà tự trâu lên ấy hả anh? Chính xác. Chỉ cần triển khai vào binh đoàn thôi, không cần max skill cũng được, là đã tự bắp cho cả nhà rồi. 3 cái tên tiêu biểu nhất là... Em nhớ, bá tước Gaithon Kautis, ông chú Ivankov, Uncle Ivankov, với cả chiến binh thiết giáp, Steel Fighter, đúng không ạ? Chuẩn luôn. Thon Kautis tăng kháng skill, Ivankov tạo khiên, Steel Fighter giảm sát thương vật lý. Cứ nhét 3 ông này vào slot phụ trợ là cái nhà nó lại càng thêm trâu bò. Có skill học thì... gọi là mắc ping luôn. Mấy vị trí đó thì mình tối ưu theo những gì mình có thôi. Ưu tiên mấy con tăng damage, tăng tốc bắn hoặc tăng khả năng sống sót. Ví dụ không có tốc đỏ Red Hit thì thay bằng ngọn lửa bạch kim Argent Flame, không có Madame Spanner thì dùng tạm Antonina chẳng hạn. Nói chung là linh hoạt tùy bài mình có. Nhưng cái khung Stinger, Steel Angel, Vox và mấy ông buff nhà kia là cốt lõi hai. Đúng rồi, đó là nền tảng của cái chuồng rùa này. Ok, thế là coi như xong bài. Em với anh đã phá lệ, mổ xẻ hết cái cách build rùa vừa bá đạo vừa ung thư này rồi nhá. Từ chọn tướng, chọn quân, đến combo sĩ quan, mánh khóe. Chắc mọi người cũng hiểu sao nó khó chịu rồi ha. Nhưng mà nhắc lại lần nữa nhá, cá nhân anh vẫn là hệ anti-rùa. Làm cái này chủ yếu để mọi người hiểu, và hy vọng là biết cách mà khắc chế nó, chứ đừng ai cũng đâm đầu vào build rùa nhá. Đúng đó, phải biết cách nó hoạt động thì mới tìm ra điểm yếu được. Thế mọi người thì sao? Đã gặp cái đội hình này bao giờ chưa? Hay có ai sáng tạo ra kiểu build rùa nào còn kinh khủng hơn không? Comment đội hình xuống dưới để anh em mình cùng né nhau giả hả? Và nếu thấy buổi thảo luận này, dù là bất đắc dĩ mà có ích ý, thì mọi người nhấn like ủng hộ nhé. Share cho anh em cùng ghét rùa để cùng biết cách đối phó. Và nhớ subscribe kênh VN Warpath để không bỏ lỡ buổi sau. Buổi sau thề là làm về sát thủ, chứ rùa nữa chắc em nghỉ game luôn á. Giọng quả quyết. Ok, trước khi kết thúc, anh có một câu hỏi này muốn mọi người cùng suy nghĩ này. Câu hỏi gì ạ? Việc mà một cái meta phòng thủ nó mạnh lên như thế này, nó gần như là ép người chơi phải theo ấy, thì nó ảnh hưởng đến cái tâm lý chơi Warpath nói chung như thế nào nhỉ? Liệu cái việc mà mình phải chơi một cái lối chơi mình không thích, dù biết nó hiệu quả, nó có làm giảm cái niềm vui khi chơi game không?
À, câu hỏi này hay nè. Đúng là đáng suy nghĩ hơn cả việc biêu tướng nào luôn ấy anh. Thôi câu hỏi đó để mọi người tự ngẫm nhé. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe buổi thảo luận hôm nay. Vâng ạ, cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại ở buổi sau. Chắc chắn sẽ là về sát thủ. Bye bye! Hẹn gặp lại.